Trong cuộc họp báo tại Lầu Năm Góc, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Pete Hegseth cho biết Tổng thống Trump đã tạo ra các điều kiện để chấm dứt chiến tranh Israel-Iran và ông chỉ trích những người tiết lộ thông tin mật vì những gì ông cho là mục đích chính trị. Trong cuộc họp báo tại Lầu Năm Góc, Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ Pete Hegseth cho biết Tổng thống Trump tạo ra các điều kiện để chấm dứt chiến tranh giữa Israel và Iran. Ông Hegseth cũng chỉ trích những người tiết lộ thông tin mật, cho rằng hành động đó xuất phát từ mục đích chính trị.